Chào các bạn, hôm nay mình giới thiệu đến các bạn một cái kênh đầu tư mới có tên là akglobal.net. Cũng khá lâu rồi, bây giờ mình mới thấy có một cái kênh đầu tư nó tương tự như những cái kênh mà trước đây mình đã giới thiệu, đang chạy ổn định và có thể đi đường dài, như là kênh Way Capital, rồi kênh FT Group. Thì hai cái kênh mà mình đã giới thiệu thì hiện tại là đã chạy được 3 đến 4 tháng mà vẫn đang còn ổn định. Thì đây là một cái kênh mình cũng tin tưởng rằng nó sẽ chạy được đường dài như các cái kênh của mình đã giới thiệu trước đây. Nhìn vào cái kênh này thì có cái trang web là thiết kế cũng rất là công phu, có rất là nhiều cái ngôn ngữ, sử dụng rất là nhiều cái ngôn ngữ như là à, tiếng Anh này, tiếng Nga này, rồi tiếng Đức này, Hàn Quốc này, Trung Quốc này, Indo này, rồi tiếng Việt này, và một số các cái quốc gia khác như Nhật Bản, Thổ Nhĩ Kỳ. Đấy, thì ở đây mình sẽ chọn ngôn ngữ tiếng Việt để chúng ta theo dõi là tiện nhất. Chúng ta tìm hiểu về công ty, thì về tài liệu của công ty thì có cập nhật các cái thông tin như là tên công ty này, địa chỉ này, rồi số điện thoại này, email này, rồi địa điểm đăng ký. Và ở đây là một cái trang web mà được đăng ký ở tại Mỹ. Đấy, có các cái lộ trình đưa ra thì cũng tương đối là rõ ràng. Hoạt động của công ty là một công ty tài chính có giấy phép đăng ký tại Washington. Ở đây chúng tôi xây dựng một nền tảng đầu tư cho phép khách hàng có lợi nhuận hàng ngày bền vững khi sử dụng dịch vụ trên nền tảng toàn cầu của họ. Thì để đánh giá về các cái thông tin này, chúng ta sẽ sử dụng một cái trang web chuyên tìm hiểu đánh giá về các cái mức độ an toàn của các cái trang HIP. Thì về nhận xét của kênh akglobal.net này thì họ có đánh giá như sau. Về cái độ tin tưởng thì đến 93%, có nghĩa là cái độ tin tưởng cũng rất là cao, bởi vì trang web này họ cũng mới chạy. Sự thật về akglobal.net về dữ liệu của cơ quan, về chủ nhân, về địa chỉ, có mã bưu điện, thành phố là Washington, quốc gia là Mỹ, có số điện thoại, có email, và khả năng sống của đất nước là Hoa Kỳ 100%. Thì như các bạn biết đấy, các cái trang web mà đặt trên đất nước Hoa Kỳ mà được đánh giá là ở Hoa Kỳ 100% này thì cái độ tin cậy rất là cao. Đấy, các bạn có thể là có một cái sự yên tâm đối với trang web này. Cái tuổi tên miền hiện tại thì công ty đã chạy 25 ngày và cái giá trị trang web là 1.847,97 đô. Thì những cái đánh giá như thế này thì tương đối là cao. Đấy, kết quả tích cực và tiêu cực thì độ tin tưởng chúng ta đã nhận được là đánh giá là 93%. Và ở đây có cái điểm nổi bật về tích cực, tức là trang web là được coi phổ biến ở Alexa với thứ hạng là 637.827 và có chứng nhận SSL hợp lệ đã được tìm thấy. Thì như vậy với cái đánh giá của cái trang web này thì cái độ tin cậy và cũng yên tâm. Chúng ta trở lại với trang web. Về giao diện của trang web thì xây dựng tương đối là chuyên nghiệp, có các cái thông tin rõ ràng. Đặc điểm của cái kênh này thì bắt đầu chạy từ ngày 2 tháng 6 năm 2019 và chấp nhận đầu tư các cổng USD qua Perfect Money, Payeer, Litecoin, và đầu tư qua đồng Ethereum và Bitcoin. Đấy. Mức đầu tư tối thiểu là 50 đô và mức rút tiền tối thiểu là 1 đô. Về trả lãi thì 5 ngày trên tuần, từ thứ hai đến thứ sáu, và thanh toán thì sẽ được xét duyệt trong vòng 24 giờ, nhưng thường thanh toán thì gần như là tức thì.
thì chúng ta sẽ tìm hiểu các cái gói đầu tư của kênh này. Về đầu tư thì các gói cá nhân thì có 4 gói và có các cái mức đầu tư tối thiểu từ 50 đô. Gói cá nhân 1 là đầu tư tối thiểu từ 50 đô đến 499 đô và tích lũy là 1.1% hàng ngày và chu kỳ là 15 ngày. Sau 15 ngày thì hoàn gốc. Gói cá nhân 2 thì đầu tư tối thiểu là 500 và đầu tư tối đa là 1999. Lợi nhuận tích lũy là 1.3 và chu kỳ là 20 ngày. Sau 20 ngày thì trả lại tiền gốc. Gói cá nhân 3 thì đầu tư tối thiểu là 2.000 và tối đa là 5.999. Lợi nhuận là 1.5% trên ngày và chu kỳ là 25 ngày. Gói cá nhân 4 là từ 6.000 là tối thiểu và 10.000 là tối đa. Lợi nhuận tích lũy 1.7% trên ngày và chu kỳ là 30 ngày. Sau 30 ngày thì trả lại tiền gửi. Về các gói đầu tư theo hình thức doanh nghiệp thì gói 1 đầu tư tối thiểu là 300 và tối đa là 4.999. Đối với gói doanh nghiệp thì tích lũy hàng ngày là 2.5% và chu kỳ là 120 ngày. Và cái 2,5% này là bao gồm cả gốc và lãi. Sau 120 ngày thì sẽ trả hoàn chỉnh. Như vậy được hiểu rằng ở trong cái gói doanh nghiệp này thì tất cả các cái gói doanh nghiệp đều sẽ được trả bao gồm cả gốc và lãi hàng ngày và trả từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần và sẽ không hoàn lại số tiền đầu tư ban đầu, mà số tiền đầu tư ban đầu được trả vào hàng ngày thông qua cái tích lũy. Thì về các cái mức tối thiểu và tối đa mức lợi nhuận thì các bạn sẽ vào trang web và tìm hiểu kỹ thêm. Ở đây có các cái mức tích lũy là 2.5%, 2.8%, 3.2%, 3.5%, tương đương với cái mức đầu tư tối thiểu là 300 đô, 5.000 đô, 25.000 đô và 75.000 đô. Tất cả các cái gói doanh nghiệp này đều có chu kỳ là 120 ngày. Tùy theo cái mức đầu tư tối thiểu của mình để lựa chọn các cái gói phù hợp. Về đối tác, xây dựng đối tác thì chúng ta sẽ tìm hiểu các cái chương trình dành cho đối tác. Ở đây chương trình dành cho đối tác có 9 cấp độ, đó là nhà đầu tư, lãnh đạo cộng đồng, thủ lĩnh bạc, lãnh đạo vàng, lãnh đạo bạch kim, lãnh đạo kim cương, lãnh đạo ưu tú, bậc thầy lãnh đạo lớn. Được các cái trạng thái này thì trạng thái đầu tiên là nhà đầu tư thì doanh thu cá nhân có thể là bằng không và doanh thu kết cấu cũng có thể bằng không. Khi đó thì các bạn sẽ được hưởng hoa hồng giới thiệu là 7% cấp 1, 3% cấp 2 và 1% cấp 3. Tương tự thì khi các bạn cái doanh thu cá nhân của các bạn được tăng lên từ 500, 1.500, 3.500, 7.000, 12.000, 20.000, 50.000 và 100.000. Đồng thời với doanh thu cái kết cấu của trong toàn bộ đội nhóm là 10.000, 40.000, 100.000, 300.000, 800.000, 1 triệu, 500.000, 5 triệu và 15 triệu thì các bạn sẽ có các cái cấp hoa hồng tương ứng. Mà ở cái cấp 1 sẽ là 7%, 8%, 9% và 10%, tối đa là 10% ở đối với cấp 1. Và ở các cấp tiếp theo thì các bạn theo dõi các cái tỷ lệ được hưởng ở trên đây. Về một số cái câu hỏi thường gặp thì chúng ta cũng tìm hiểu để tôi có cần phải có một khoản tiền gửi tích cực để tham gia vào một chương trình liên kết không? Thì ở đây là họ trả lời rằng là không. Bất kỳ nhà đầu tư nào cũng có thể kiếm được với sự trợ giúp của chương trình liên kết.
của chúng tôi mà không cần phải đầu tư. Sau chương trình liên kết cấp 2, nhà đầu tư cần phải đầu tư vào 500 đô. Như vậy ở cái mức cấp 1 thì các bạn không cần thiết phải đầu tư, vẫn có thể làm liên kết được. Đấy. Có bao nhiêu ngày cho một tuần tích lũy thì ở đây một tuần sẽ còn 5 ngày tích lũy. Và việc rút tiền từ công ty sẽ mất 24 giờ. Nhưng như tôi đã nói trước đây thì đây là cái tối đa, cái thời gian tối đa, còn bình thường thì thời gian rút tiền cũng gần như là lập tức, chỉ trong vòng 30 phút trở về thì chúng ta đã nhận được tiền. Số tiền rút tối thiểu là 1 đô. Số tiền đầu tư tối thiểu ở đây đối với kênh này là 50 đô. Quá trình rút tiền sẽ mất bao lâu? Quy định rút tiền cá nhân từ công ty là yêu cầu xử lý rút tiền mất tới 24 giờ. Tuy nhiên rằng là cái thời gian thực của chúng ta rút tiền này cũng rất là nhanh. Ở đây vì tôi đã đầu tư và đã rút thử cho nên là à, cái thời gian tiền về là tương đối nhanh. Tôi có thể tạo nhiều tài khoản cá nhân không? Thì ở đây là họ khẳng định luôn là không, vì bị cấm bởi chính sách của AK Global. Thì một số cái thông tin chính tổng quan về cái kênh đầu tư này là như vậy. Và bây giờ thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách đăng ký. Để đăng ký thì các bạn phải sử dụng một đường link của người giới thiệu. Video này tôi để đường link ở trong phần mô tả video. Các bạn có thể sử dụng đường link của tôi hoặc là sử dụng đường link của bạn bè giới thiệu cho các bạn để đăng ký. Khi các bạn chọn vào đường link giới thiệu thì các bạn sẽ được dẫn đến một cái giao diện như thế này. Và ở đây chúng ta sẽ điền các cái thông tin. Mục username này thì chúng ta sẽ điền tên và không sử dụng dấu cách. Như ở đây tôi điền tên là đầu tư tài chính chẳng hạn. Mục full name thì chúng ta điền họ tên của mình có sử dụng dấu cách. Ở đây chúng ta nên sử dụng tiếng Anh không dấu. Mục email thì nhập địa chỉ email có thật của chúng ta. Ở mục citizenship này thì chúng ta sẽ chọn quốc gia. Ở đây chúng ta chọn Việt Nam. Nhập số điện thoại, đã có số 84 ở đây rồi thì chúng ta sẽ nhập số điện thoại của chúng ta, không sử dụng số 0 đứng ở trước, và chúng ta nhập số điện thoại vào, chúng ta bỏ số 0 trước đi. Mục gender này chúng ta sẽ chọn giới tính, ở đây có chọn nam hoặc nữ. Mật khẩu chúng ta sẽ sử dụng từ 6 đến 20 ký tự. Để đảm bảo tính bảo mật của mật khẩu, chúng ta nên dùng chữ Hoa, chữ thường, chữ số và ký tự đặc biệt. Nhập lại mật khẩu một lần nữa. Pin code, quá trình đăng ký thì chúng ta sẽ được cấp một cái mã số pin code ở đây, và cái mã số này chỉ được cấp một lần duy nhất. Các bạn phải nên lưu ý rằng phải lưu lại cái mật khẩu này để chúng ta sử dụng trong suốt cái quá trình mà sau này đầu tư và rút tiền. Mỗi lần rút tiền thì chúng ta phải nhập cái mật khẩu này một lần, và mật khẩu này cũng chỉ được cấp một lần duy nhất, nên các bạn phải lưu như thế nào để đảm bảo rằng không bị mất mật khẩu.
Sau khi điền các thông tin đầy đủ, chúng ta kiểm tra lần cuối và lưu ý lưu lại cái mật khẩu pin code này. Chúng ta chọn vào mục chấp nhận các cái điều khoản. Tiếp tục chọn vào mục tôi không phải là người máy. Sau khi đầy đủ thông tin và đánh dấu vào các mục này thì chúng ta chọn vào mục Registration này. Chúng ta đăng ký thì chúng ta sẽ nhận được một cái đường link vào ở trong Gmail của chúng ta đã đăng ký, và chúng ta phải vào Gmail để kích hoạt cái đường link này, và chúng ta sẽ vào hộp thư. Chúng ta vào hộp thư và nhận được cái đường link để kích hoạt tài khoản ở đây. Chúng ta chọn vào cái thư này. Ở đây chúng ta sẽ chọn vào đường link kích hoạt ở đây. Chúng ta sẽ đăng nhập email. Nhập mật khẩu. Đánh dấu vào ô tôi không phải là người máy. Đăng nhập. Thì đây là đăng nhập thành công và chúng ta đã đăng ký thành công vào tài khoản. Chúng ta sẽ chọn ngôn ngữ là tiếng Việt để làm việc với trang web. Sau khi đăng nhập vào trang web thì chúng ta sẽ tiếp tục cập nhật thông tin thanh toán. Chúng ta chọn vào mục thông tin của tôi. Về bảo mật, trang web có cung cấp bảo mật 2 lớp bằng mã QR. Thì về cái mã QR này thì chúng ta có thể sử dụng hoặc có thể là bỏ qua. Ở đây thì tôi không sử dụng cái tính năng này. Nếu chúng ta sử dụng tính năng này thì chúng ta sẽ sử dụng điện thoại và sử dụng cái phần mềm Authent và quét cái mã QR này. Chúng ta chọn mục thông tin thanh toán. Ở đây trong mục thông tin thanh toán thì chúng ta sẽ cập nhật cái hệ thống thanh toán của chúng ta. Ở đây nếu ai dùng ví Bitcoin thì nhập thông tin của ví Bitcoin vào đây. Ai dùng Ethereum thì sẽ nhập thông tin vào đây, và ai dùng hệ thống thanh toán là Perfect Money thì nhập thông tin vào đây. Ví dụ như ở đây nhập thông tin là cái tên ví của chúng ta. Khi nhập hệ thống thanh toán thì chúng ta sẽ nhập cái mã PIN mà đã được cấp trong quá trình đăng ký, và sau đó chúng ta chọn vào mục tiết kiệm ở đây thì hệ thống là sẽ được đăng ký hoàn chỉnh. Ngoài ra các bạn có thể đổi mật khẩu và yêu cầu bảo vệ 2 lớp. Đăng ký như vậy là hoàn chỉnh. Đối với tôi thì đã có tài khoản nên bây giờ tôi sẽ mở tài khoản của tôi đã đăng ký hoàn chỉnh và hướng dẫn cho các bạn cách đầu tư và cách rút tiền. Đây là một tài khoản đã đầu tư với số vốn đầu tư là 500. Lợi nhuận sau một ngày là được 6.5 đô. Ở đây các bạn cũng có thể quan sát được các cái nhà đầu tư hàng đầu đến 117.300 đô. Đây là một nhà đầu tư đến từ Việt Nam cũng 175.000. Đấy, và một số các cái nhà đầu tư khác 51.000, 45.000, 40.000. Đấy, thì như vậy là cái số nhà đầu tư lớn hàng đầu cũng đầu tư với số tiền cũng tương đối là lớn. Để mở gói đầu tư thì đầu tiên các bạn sẽ phải nạp tiền vào tài khoản, thì các bạn chọn vào cái dấu cộng ở đây.
Các bạn phải chọn hệ thống thanh toán hoặc là Perfect Money hoặc là Bitcoin hoặc là Ethereum. Mình sẽ giới thiệu các bạn đầu tư từ vị Perfect Money. Đây là một cái vị phổ biến mà gần như nhà đầu tư nào cũng sử dụng. Thì ở đây chúng ta sẽ nhập cái số tiền đầu tư. Thì ở đây là tối thiểu là phải 50 đô. Các cái gói đầu tư là tối thiểu là 50. Đấy. Các bạn chọn thêm số dư. Chọn nạp tiền ngay bây giờ. Sau khi các bạn chọn nạp tiền ngay bây giờ thì sẽ được dẫn đến cái lệnh thanh toán với Perfect Money và chúng ta chọn thực hiện thanh toán. Tiếp tục chúng ta sẽ nhập cái ID thành viên của mình. ID này là ID của ví Perfect Money. Nhập mật khẩu và nhập cái số Turing. Chọn xem trước thanh toán. Ở đây chúng ta tiếp tục sẽ vào Gmail để chúng ta nhận mã số pin code và nhập vào đây. Sau khi nhận và nhập cái mã số pin code, chúng ta chọn tiếp tục và hệ thống sẽ dẫn đến cái mục cuối cùng của việc thanh toán và chúng ta kiểm tra lại thông tin và chúng ta chọn thanh toán thì cái việc thanh toán của chúng ta là hoàn chỉnh. Đấy, ở đây thì tôi đã đầu tư nên tôi không đầu tư thêm vào và chỉ hướng dẫn cho anh em chúng ta đầu tư. Tôi sẽ quay lại ở cái trang quay lại trang chủ để tiếp tục hướng dẫn cho các bạn. Sau khi các bạn thực hiện cái việc gửi tiền lên thì số tiền mà các bạn đưa lên sẽ được hiển thị ở đây. Đấy. Hiển thị ở cái mục này. Các bạn chọn vào mục đầu tư. Ở trong mục đầu tư này sẽ có hai mục là cá nhân và doanh nghiệp, thì các bạn chọn vào mục nếu các bạn đầu tư các cái gói ở cá nhân thì các bạn chọn vào mục cá nhân, sau đó các bạn chọn vào cái mũi tên hình tam giác này. Đấy, và có các gói tương ứng là gói 1, gói 2, gói 3, gói 4 và các bạn lựa chọn gói để đầu tư. Nếu các bạn chọn các gói đầu tư ở doanh nghiệp thì các bạn chuyển qua mục doanh nghiệp và cũng chọn vào các gói 1, 2, 3, 4 để chúng ta sẽ đầu tư. Ở đây tôi lấy ví dụ như các bạn đầu tư vào gói cá nhân 1 thì các bạn sẽ nhập số tiền đầu tư vào đây. Sau khi nhập số tiền đầu tư vào đây thì chúng ta sẽ chọn vào mục đầu tư ở đây. Đấy. Và sẽ được hỏi rằng là bạn có muốn cái đầu tư hoàn chỉnh cái gói đầu tư không, và chúng ta chọn Z. Thì như vậy là việc đầu tư chúng ta hoàn chỉnh. Thì sau khi chúng ta chọn đầu tư hoàn chỉnh thì cái số vốn đầu tư của chúng ta được hiển thị ở đây. Nó sẽ về bảng điều khiển. Bây giờ mình hướng dẫn các bạn cách rút tiền. Để rút tiền thì chúng ta chọn vào mục rút tiền. Chúng ta quan sát cái số dư khả dụng của chúng ta ở đây. Như ở đây tài khoản này là có 6.5 đô có thể rút ra được. Chúng ta nhập số tiền cần rút. Ở đây hệ thống thanh toán chỉ cho rút số tiền chẵn, cho nên chúng ta chỉ nhập được là 6 đô. Ở đây có 6.5 đô thì chúng ta sẽ nhập 6 đô. Và cái quan sát cái mã số ví của chúng ta đã đăng ký ở đây, và chúng ta sẽ nhập cái mã bí mật, cái mã pin code đã được cấp ở ban đầu.
Đấy, sau khi chúng ta nhập mã pin ở đây thì chúng ta chọn vào withdraw, thì toàn bộ cái quá trình rút tiền sẽ được thực hiện. Như vậy là tôi đã giới thiệu cho các bạn về tổng quan của trang web và cách thức đăng ký, đầu tư và rút tiền. Ở đây cũng lưu ý với các bạn rằng các cái đánh giá đó là theo chủ quan của cá nhân thôi. Đầu tư HIP thì luôn luôn là tiềm ẩn các cái rủi ro và các bạn phải tự chịu trách nhiệm về quyết định của mình, tự cân đối về cái khả năng tài chính để đầu tư. Những ai có sở thích đầu tư mạo hiểm thấy video có ích thì mong các bạn ủng hộ mình bằng cách đăng ký kênh và chọn vào cái biểu tượng hình chuông ở bên cạnh để mỗi khi có các video mới thì các bạn nhận được thông báo và theo dõi. Video mình xin tạm dừng tại đây. Xin hẹn gặp lại các bạn ở các cái video clip sau. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.